thượng lưu BL31. Vị trí: huyệt thượng lưu BL31 nằm tại lỗ cùng sâu thứ nhất, tương ứng vùng giữa gai chậu sau trên và đường giữa sau. Cách lấy huyệt: mặc dù các đốt sống từ S1 đến S5 đã hợp nhất thành xương cùng, dấu vết phân đoạn của chúng vẫn còn được phản ánh qua sự chuyển tiếp giữa các mức và đặc biệt qua hệ thống lỗ cùng, những mốc neo quan trọng trong định vị vùng cùng. Cách 1. Qua đường Triphyé. Qua hai điểm cao nhất của mào chậu, xác định đường Triphyé. Đường Triphyé thường tương ứng mức mỏm gai L4. Từ L4 đi xuống vùng thắt lưng dưới để đến khe L5S1. L5S1 là khe gian đốt cuối của cột sống thắt lưng, sau đó chuyển sang xương cùng S1. Từ S1 trở xuống, bắt đầu hệ phân đoạn xương cùng từ S1 đến S5. Lỗ cùng thứ nhất tương ứng vùng khe S1, S2. Huyệt thượng lưu BL31 nằm tại lỗ cùng sau thứ nhất. Cách 2. Qua chuỗi lỗ cùng sau. Xác định lỗ cùng sau thứ tư ở vùng gần bờ trên nếp liên mông. Từ đây xác lập chuỗi lỗ cùng theo trục dọc xương cùng. Lỗ cùng sau thứ tư vùng khe S4, S5. Lỗ cùng sau thứ ba vùng khe S3, S4. Lỗ cùng sau thứ hai vùng khe S2, S3. Và lỗ cùng sau thứ nhất vùng khe S1, S2. Khi sờ theo chuỗi này, các lỗ cùng hiện ra như các điểm lõm liên tiếp trên nền xương cùng. Huyệt thượng lưu BL31 nằm tại lỗ cùng sau thứ nhất, tương ứng vùng khe S1, S2. Cách 3. Qua gai chậu trên sau. Xác định vùng xương cùng bằng cách sờ từ nếp liên mông đi lên. Di chuyển ngón tay chếch lên trên và ra ngoài khoảng 3 thốn theo hướng 45 độ. Đến khi gặp một mốc xương nhô nhẹ hai bên. Mốc này là gai chậu trên sau, một mốc bề mặt giúp định hướng vùng xương chậu sau. Gai chậu trên sau nằm gần các lỗ cùng trên. Thường được dùng như một mốc cảm nhận ban đầu để định hướng vùng S1, S2. Từ vùng này có thể xác định trục ngang đi qua lỗ cùng sau thứ nhất, làm cơ sở đối chiếu với hệ lỗ cùng phía dưới. Huyệt thượng lưu BL31 nằm tại lỗ cùng sau thứ nhất, tương ứng khe S1, S2. Neo điểm: cùng mức ngang với thượng lưu BL31 tại vùng lỗ cùng sau thứ nhất S1, S2. Tiểu trường du BL27 nằm trên đường nửa bả, cách đường giữa lưng 1,5 thốn. Trên cùng trục dọc của hệ lỗ cùng, nằm phía dưới thượng lưu BL31,
Thứ liêu BL32 tại lỗ cùng sau thứ hai, tương ứng khe S2 S3. Tác dụng và chức năng chính. Điều hòa hạ tiêu, cân bằng khí hóa, điều chỉnh hoạt động hạ tiêu, cân bằng khí hóa hệ tiết niệu, sinh dục và tiêu hóa. Thông lợi tiểu tiện và đại tiện, khai thông đường tiểu và ruột già, cải thiện bí tiểu, tiểu khó, táo bón và rối loạn bài tiết. Hóa thấp, thanh trệ vùng hạ tiêu, loại bỏ thấp trệ vùng bụng dưới, giảm nặng tức, đầy trứng và tuần hoàn kém vùng chậu. Điều kinh, điều hòa huyết mạch sinh dục, điều chỉnh kinh nguyệt, giảm đau bụng kinh và cải thiện rối loạn khí huyết sinh dục. Kiện cường thắt lưng, cùng cụt, chi dưới, tăng cường vùng thắt lưng và xương cùng, cải thiện đau lưng mãn tính, đau lan xuống chân và yếu mỏi chi dưới. Ôn bổ tinh khí, hỗ trợ chức năng sinh dục, nâng đỡ tinh khí, cải thiện di tinh, yếu sinh lý và sa tạng vùng chậu. Thượng liêu BL31 cùng với thứ liêu BL32, trung liêu BL33 và hạ liêu BL34 tạo thành nhóm huyệt lỗ cùng, thường được gọi trong y văn cổ là bát liêu hoặc bát thánh huyệt. Nhóm huyệt này có liên hệ mật thiết với vùng hạ tiêu, đặc biệt trong các rối loạn vùng chậu, tiết niệu, sinh dục, đại tràng và thắt lưng cùng.